Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chào quý vị và các bạn. Trong cuộc sống hiện đại đầy bận rộn và lo toan, có nhiều người phát tâm tu tập ngay tại gia đình mình, nhưng rồi lại băn khoăn, tự hỏi: chỉ niệm Phật thôi, không tụng kinh, không trì chú, liệu có đủ để được vãng sanh cực lạc hay không? Đây là một câu hỏi không chỉ thực tế mà còn rất thiết yếu đối với hàng cư sĩ tại gia. Bài viết này sẽ dựa trên giáo lý Tịnh Độ Tông để giải đáp thắc mắc ấy một cách rõ ràng và sâu sắc nhất, nhằm giúp quý Phật tử định hướng con đường tu tập của mình một cách vững chãi và an lạc hơn. Căn cơ và sự lựa chọn pháp môn. Trong kinh Phật có dạy rằng chúng sinh căn tánh bất đồng nên Phật thuyết pháp vô lượng. Điều này có nghĩa là mỗi người có một căn cơ khác nhau, không phải ai cũng thích hợp với tất cả mọi pháp môn. Có người hợp với thiền, có người hợp với mật, có người lại thuận duyên với tịnh độ. Và trong Tịnh Độ Tông, pháp tu căn bản và chủ yếu chính là niệm Phật, xưng danh hiệu A Di Đà Phật để cầu vãng sanh cực lạc. Đường đời muôn ngã trăm phương, chỉ câu Di Đà vững bước đường tu, tâm an trong cõi phàm phu, hướng về cực lạc, thoát luân hồi sâu. Niệm Phật, pháp môn trọng yếu trong Tịnh Độ Tông. Niệm Phật không chỉ là xưng danh A Di Đà Phật bằng miệng, mà là dụng tâm trở về, gieo nhân tịnh độ ngay giữa nhân gian. Đây là pháp môn dễ hành, dễ tu nhưng hiệu dụng sâu xa, hợp cho người tại gia bận rộn lẫn hàng xuất gia tinh tấn. Trong pháp môn niệm Phật là con đường ngắn nhất đưa đến vãng sanh, vì tựa vào đại nguyện của Phật A Di Đà, lòng tin chân thật, nguyện thiết tha và hành trì bền bỉ là đủ để cảm ứng đạo giao. Người niệm Phật lâu ngày, tâm nhẹ, trí sáng, lìa xa vọng tưởng, dần sống an trú nơi hiện tại. Thân tuy ở ta bà nhưng tâm đã hướng về cực lạc. Một câu A Di Đà dứt sạch bao phong ba, nguyện sinh nơi tịnh độ, sen vàng nở tâm ta. Pháp môn niệm Phật không chỉ dễ thực hành mà còn phù hợp với mọi tầng lớp trong xã hội. Đức Phật A Di Đà đã phát 48 lời đại nguyện trong kinh Vô Lượng Thọ, trong đó đặc biệt nhấn mạnh: nếu có chúng sanh nào chí tâm niệm danh hiệu ta từ 1 đến 10 niệm, ta nguyện tiếp dẫn về nước ta. Chính vì vậy, chỉ cần niệm Phật một cách chí thành, chân thật, không xen tạp vọng tưởng, thì dù tại gia hay xuất gia, dù không tụng kinh hay trì chú đi nữa, người ấy vẫn có cơ hội được vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc. Một câu niệm Phật chí thành còn hơn tụng chú đọc kinh vô hồn. Tâm chân thì pháp chẳng mòn, hướng về tịnh độ vượt sông mê đời. Vậy tụng kinh và trì chú có cần thiết không? Tuy niệm Phật là pháp tu chính yếu trong Tịnh Độ Tông, nhưng tụng kinh và trì chú cũng là phương tiện rất lợi ích nếu hành trì đúng đắn. Tụng kinh giúp ta hiểu giáo lý, mở rộng trí tuệ, còn trì chú giúp thanh lọc tâm thức, tiêu trừ nghiệp chướng. Tuy nhiên, nếu cuộc sống bận rộn, thiếu thời gian hoặc không đủ duyên, thì hành giả vẫn có thể chỉ niệm Phật mà không tụng kinh và trì chú, miễn là có tâm tha thiết và kiên trì, không gián đoạn. Kinh trì chú tụng cũng hay, nhưng không bắt buộc mỗi ngày phải theo. Tùy duyên chọn pháp không kêu, chân tâm niệm Phật đạo đều viên dung. Người tại gia không có nhiều thời gian như người xuất gia, tuy nhiên điều đó không cản trở việc tu tập. Thậm chí nếu biết khéo léo, ta có thể biến từng hơi thở, từng bước đi, từng lời nói thành một cơ hội niệm Phật. Bạn có thể niệm Phật khi rửa xe, rửa chén, khi lái xe, khi đi bộ hoặc trước lúc ngủ. Quan trọng không phải là nơi chốn hay hình thức, mà là sự hiện diện của chánh niệm trong từng giây phút sống. Nấu cơm quét dọn niệm thầm, tâm luôn hướng Phật, chẳng cần chuông ngân. Bận lòng việc thế gian trần, mà tâm không động vẫn gần Phật thôi. Trong giáo lý nhà Phật, buông xả không phải là từ bỏ, không phải là bỏ cuộc, mà là buông đi những dính mắc trong cuộc sống. Giữa cuộc sống bộn bề,
Việc giữ tâm an không đến từ việc thay đổi hoàn cảnh, mà từ thay đổi cách nhìn. Buông là khi tâm không còn chấp, không còn nắm chặt những điều không thuộc về mình. Khi biết buông, ta bị cuốn trôi theo sân hận, không gồng lên để giữ mọi thứ đúng ý mình. Buông xả là chấp nhận thực tại, là nhẹ gánh phiền não để tâm được thảnh thơi. Người buông đúng cách không yếu đuối mà rất mạnh mẽ, vì họ hiểu rằng giữ tâm an chính là giữ được cõi tình trong lòng. Giữa đời đen trắng vô thường, tâm an là ánh vô lượng sáng soi. Buông đi một chút muộn phiền, mở ra ngàn cánh sen hiền nở hoa. Nếu tụng kinh mà tâm vẫn vọng động, trì chú mà tâm còn phiền não, thì chưa chắc hiệu quả bằng việc niệm Phật trong chánh niệm. Hành giả tu tịnh độ cần đặt niềm tin sâu vững vào lời đại nguyện của Đức Phật A Di Đà và giữ cho tâm mình thanh tịnh, giữ muôn ngàn sóng gió. Niệm Phật là pháp môn dễ hành nhất, vì không đòi hỏi nghi thức cầu kỳ, không cần phải tụng thuộc lòng nhiều bài kinh chú, chỉ cần một câu danh hiệu và một tấm lòng chân thành. Buông đời lắm nỗi thị phi, giữ câu Phật hiệu lòng thì thảnh thơi. Không cần pháp nhiệm cao vời, niệm danh Di Đà sáng ngời đạo tâm. Có người cho rằng chỉ cần giữ pháp đúng là được, không cần xét tâm. Người khác lại cho rằng chỉ cần tâm thanh tịnh, không cần hành trì pháp môn nào cụ thể. Nhưng thật ra vãng sanh là sự kết hợp giữa tâm và pháp, không thể tách rời nhau. Pháp là con thuyền, tâm là người chèo. Có pháp mà tâm không có thiết tha thì thuyền chẳng đi được. Có tâm muốn giải thoát nhưng không bám vào pháp thì dễ lạc hướng. Tịnh Độ Tông dạy ta tín, nguyện, hành, 3 yếu tố phải đầy đủ. Tâm là niềm tin vào nguyện lực, pháp là hành trì niệm Phật. Khi tâm và pháp hòa quyện, con đường vãng sanh mới thực sự rộng mở. Pháp như thuyền lớn giữa dòng, tâm là tay lái hướng mong Tây phương. Vững tin chí nguyện kiên cường, một đời niệm Phật đoạn trường chẳng lo. Nhiều người cũng hiểu sai rằng, nghĩ rằng tụng kinh hay trì chú mới là cao siêu, còn niệm Phật là pháp môn dành cho người già yếu, ích trí. Thật ra, điều then chốt không nằm ở hình thức, mà là ở tâm tín nguyện hành. Muốn vãng sanh cực lạc, người tu cần 3 điều căn bản sau. Tín. Tín là tin sâu vào Đức Phật A Di Đà, tin có cõi cực lạc Tây phương. Nguyện. Nguyện là thiết tha được vãng sanh. Hạnh là hành trì niệm Phật không gián đoạn. Không cần phải học cao hiểu rộng, chỉ cần tâm nguyện vững chắc và một lòng niệm Phật, thì mọi người dù tại gia hay xuất gia đều có thể được tiếp dẫn vãng sanh về Tây phương cực lạc. Tín sâu, nguyện thiết, hành chiên, 3 điều đủ cả lên thuyền vãng sanh. Cần chi tụng chú đọc kinh, một câu A Di cũng linh nghiệm rồi. Khi bạn niệm Phật, bạn đang gieo vào tâm mình một hạt giống Phật. Hạt giống đó theo thời gian sẽ đơm hoa, kết quả. Tâm an thì cảnh an, tâm thanh thì cảnh giới thanh. Đó chính là nền tảng của sự chuyển hóa. Niệm Phật thường xuyên cũng giúp tâm ta gắn kết với Phật, tạo ra dòng tâm thức thanh tịnh, giúp tiêu trừ vọng niệm, ác nghiệp và mở ra con đường giải thoát. Mỗi danh hiệu A Di Đà là một dòng nước cam lồ tẩy rửa phiền não, là một tia sáng phá tan màn vô minh trong nội tâm. Một câu Phật hiệu trong lòng, hóa mây phiền não tỏa hồng nắng mai. Tịnh tâm chẳng đợi tương lai, ngay trong hiện tại cực lạc hiện rồi. Kính thưa quý đạo hữu, qua bài pháp này, chúng ta hiểu rằng tu tại gia chỉ niệm Phật thôi cũng đủ. Nếu bạn có lòng tin vững chắc, có nguyện tha thiết và siêng năng hành trì. Tụng kinh hay trì chú đều là những phương tiện tốt, nhưng không phải là điều kiện bắt buộc cho sự vãng sanh. Điều quan trọng nhất trong hành trình tu tập không phải là hình thức bên ngoài, mà là tâm thức bên trong. Bạn có thật sự muốn giải thoát luân hồi không? Bạn có thật sự muốn về với Phật không? Nếu có, thì hãy chuyên tâm niệm danh hiệu A Di Đà Phật với lòng tin bất động. Chỉ cần giữ một niềm tin, câu A Di Đà là ánh bình minh, không cần pháp khác linh đình. Tâm chân niệm Phật
đủ thành đạo sâu. Nguyện cho tất cả những ai đang tu tập tại gia, dù bận rộn đến đâu, cũng đều có thể tìm thấy sự an lạc qua pháp môn niệm Phật, và một đời này nhất tâm bất loạn, vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật. Con nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật Tịnh Độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh Cực Lạc Quốc. Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi. A Di Đà Phật.